Xin chào tất cả mọi người. Tôi nghĩ đó là một cuộc gặp tuyệt vời. Ông ấy là một nhà lãnh đạo vĩ đại, lãnh đạo của một đất nước rất mạnh mẽ, Trung Quốc. Và chúng tôi đã có một loạt quyết định nổi bật. Nhiều quyết định đã được đưa ra, hầu như không bỏ sót gì đáng kể. Chúng tôi thống nhất nhiều điểm quan trọng và sẽ sớm công bố cho mọi người biết. Cuộc họp bao gồm rất nhiều chủ đề, nhiều trong số đó cực kỳ quan trọng. Chúng tôi đạt được đồng thuận trên rất nhiều lĩnh vực. Trung Quốc sẽ mua lượng lớn đậu nành và các sản phẩm nông nghiệp khác ngay lập tức, bắt đầu từ bây giờ. Nếu mọi người để ý, Chủ tịch Tập đã cho phép Trung Quốc bắt đầu mua với số lượng rất lớn đậu nành và nhiều mặt hàng khác. Và tôi thực sự đánh giá cao điều đó. Một cử chỉ rất thiện trí. Ngoài ra về vấn đề fentanyl, chúng tôi cũng đã đạt được thỏa thuận. Ông ấy sẽ nỗ lực ngăn chặn dòng chảy của chất này. Đây là vấn đề phức tạp, vì fentanyl có nhiều công dụng khác nhau, bao gồm cả gây mê trong y học. Nhưng ông ấy cam kết xử lý nghiêm ngặt các tiền chất. Tôi tin rằng hành động thực tế sẽ sớm được triển khai. Tôi cũng đã áp thuế 20% đối với Trung Quốc vì vấn nạn fentanyl tràn vào Mỹ. Đó là mức thuế cao. Nhưng dựa trên cam kết của ông Tập ngày hôm nay, tôi giảm thuế còn 10%, có hiệu lực ngay lập tức. Tôi tin rằng ông ấy sẽ nghiêm túc hành động để ngăn chặn các ca tử vong do fentanyl gây ra. Tuy nhiên, như tôi đã nói, đây là vấn đề phức tạp, vì fentanyl là các tiền chất có nhiều mục đích sử dụng khác nhau. Nhưng tôi tin chúng ta sẽ thấy sự thay đổi lớn. Chúng tôi cũng đã bàn về nhiều chủ đề khác mà mọi người thường hỏi tôi. Hầu hết đều đạt được sự đồng thuận ở mức rất khả quan. Không phải mọi vấn đề đều được đề cập. Có những điều lẽ ra nên nói tới, nhưng vì lý do nào đó đã không bàn. Nhưng nhìn chung kết quả rất tốt. Nếu mọi người có câu hỏi, xin mời. Thưa Tổng thống, còn về chất bánh dẫn thì sao? Hai bên có bàn đến việc bán thêm hay không? Có. Chúng tôi đã bàn về chất bánh dẫn. Trung Quốc sẽ làm việc với Nvidia và các công ty khác để mua chip. Mỹ sản xuất chip rất tốt và Nvidia là công ty dẫn đầu. Tôi sẽ nói chuyện với Jensen Huang của Nvidia. Nhưng Trung Quốc và Nvidia sẽ tự thương lượng. Chúng ta chỉ đóng vai trò trọng tài. Thưa Tổng thống, loại chip mới ra mắt Blackwell có được phép xuất khẩu không? Không phải là chip Blackwell. Loại đó chỉ vừa mới được ra mắt hôm qua thôi. Tuy nhiên, nhiều dòng chip khác vẫn được phép xuất khẩu và điều đó mang lại lợi ích cho chúng ta. Vậy ông nghĩ khi nào có thể ký thỏa thuận thực tế về chip? Xin chào mọi người. Xin nói thêm về vấn đề chip. Tổng thống vừa đề cập rằng hiện đã có rất nhiều chip được Mỹ xuất sang Trung Quốc, bao gồm nhiều loại tiên tiến. Và như ông nói, Nvidia sẽ tiếp tục làm việc với Trung Quốc để xem khả năng hợp tác ra sao. Còn chip Blackwell thì không được bàn đến. Hai bên tập trung vào kiểm soát xuất khẩu liên quan đến đất hiếm và Trung Quốc đồng ý tiếp tục duy trì nguồn cung. Điều này rất quan trọng. Vậy, những vướng mắc lớn nhất còn lại là gì? Và ông nghĩ bao lâu nữa có thể ký thỏa thuận thương mại với Trung Quốc? Tôi nghĩ sẽ sớm thôi. Giờ không còn quá nhiều trở ngại lớn. Chúng tôi đã có một thỏa thuận và mỗi năm sẽ đàm phán lại. Nhưng tôi tin rằng thỏa thuận này sẽ kéo dài rất lâu, vượt quá một năm. Cuối năm sẽ xem xét lại. Nhưng vấn đề đất hiếm đã được giải quyết hoàn toàn. Và điều đó không chỉ tốt cho Mỹ mà cho cả thế giới. Thực tế, đây là vấn đề mang tính toàn cầu, không chỉ của riêng Mỹ. Vì thế, chúng tôi sẽ tiếp tục sản xuất, mua bán đất hiếm và các nguyên liệu khác. Giờ đây, toàn bộ vướng mắc đã được dỡ bỏ, sẽ không còn tắc nghẽn đất hiếm trong từ vận của chúng ta, ít nhất là trong một thời gian. Vậy, đây là thỏa thuận tạm dùng một năm đối với chính sách mà Trung Quốc công bố trước đó. Đúng vậy, thỏa thuận kéo dài một năm và sẽ được gia hạn định kỳ hàng năm. Nói rõ hơn là Trung Quốc sẽ không áp dụng các biện pháp kiểm soát đất hiếm mà họ từng đề xuất. Tôi và Chủ tịch Tập đã đạt được sự thống nhất về điều đó. Còn thuế mới và hàng hóa Trung Quốc thì sao? Thưa Tổng thống, các mức thuế vẫn sẽ được giải quyết. Vậy là 55%.
Mức trước đó là 57%, bây giờ là 47%. Và trong bao lâu? Chúng tôi giảm mức thuế này nhờ tiến triển trong vấn đề fentanyl. Bởi tôi tin rằng họ đang thực sự hành động mạnh mẽ. Chúng tôi đã thấy kết quả bước đầu, nên mức thuế giảm 10% đối với mặt hàng liên quan. Vậy là kế hoạch tăng thuế vào tháng 11 tới đã bị hủy bỏ. Đúng vậy, vấn đề đó đã được hủy bỏ. Về fentanyl, Trung Quốc đã đồng ý thực hiện các biện pháp kiểm soát toàn diện đối với các tiền chất hóa học. Mọi người có thể nhớ rằng trong nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống, Trung Quốc đã chính thức đưa fentanyl vào danh mục chất bị kiểm soát. Lần này, họ cam kết thắt chặt quản lý các tiền chất. Và tôi tin rằng nếu họ có thể kiểm soát được đất hiếm, thì việc kiểm soát tiền chất fentanyl cũng hoàn toàn khả thi. Chủ tịch Tập đã thể hiện quyết tâm mạnh mẽ trong việc thực thi nghiêm các quy định trong nước, và phía chúng tôi sẽ theo dõi chặt chẽ, cũng như phối hợp để đảm bảo những cam kết đó được thực hiện. Ông ấy sẽ thực thi mạnh mẽ các biện pháp kiểm soát fentanyl, bao gồm cả trừng phạt nghiêm khắc đối với những ai vi phạm luật. Ngoài ra, vẫn còn một số loại thuế khác được duy trì, như thuế mục 301 và 232. Một số mặt hàng sẽ có mức thuế từ 40 đến 100%, nhưng trung bình là khoảng 45 đến 47%. Nghe có vẻ như ông sớm đến thăm Trung Quốc sau cuộc gặp thành công này. Đúng vậy, việc này nằm trong thỏa thuận. Tôi sẽ đến Trung Quốc vào tháng 4, và ông Tập sẽ sang Mỹ sau đó, có thể là ở Florida, Palm Beach hoặc Washington DC. Hai bên có đạt được thỏa thuận gì về phí vận chuyển và cuộc điều tra 1301 không? Có, chúng tôi đã bàn về việc đó. Chúng tôi sẽ tạm hoãn việc đó trong khi tiếp tục đàm phán. Chúng tôi đang nỗ lực khôi phục ngành đóng tàu. Hàn Quốc vừa đồng ý đầu tư 150 tỷ đô la vào lĩnh vực này, nên chúng tôi tin rằng đã có hướng đi tích cực. Vấn đề đó không còn là trở ngại nữa. Còn chiến tranh Ukraine hay vấn đề Đài Loan có được đề cập không? Có, chúng tôi có trao đổi về vấn đề đó. Phải nói rằng gió ở châu Á rất mạnh. Chuyến bay này khá gập ghềnh. Đáng lẽ chúng ta nên chờ thêm 1 tiếng nữa rồi Máy bay rung lắc liên tục nên phỏng vấn không được thuận lợi cho lắm. Mọi người xem lại có thể sẽ nói Trump không ổn đâu, có vẻ đang rung tay. Nhưng không, tôi không hề rung nhé. Chỉ là máy bay rung mạnh thôi. Vậy còn vấn đề Ukraine thì sao? Thưa Tổng thống, có, chúng tôi bàn khá kỹ. Hai bên đều đồng ý rằng tình hình đang bế tắc và đôi khi thật điên rồ, nhưng phải để họ tự chiến đấu, rồi sau đó mới có thể thương lượng. Tuy nhiên, ông Tập sẽ giúp chúng tôi và hai bên sẽ phối hợp để tìm giải pháp. Còn dầu mỏ của Nga thì sao? Mỹ không thể can thiệp thêm nhiều hơn nữa trong vấn đề này. Trung Quốc đã mua dầu từ Nga từ lâu. Nguồn dầu đó đáp ứng phần lớn nhu cầu năng lượng trong nước của họ. Tôi có thể nói rằng Ấn Độ đã hợp tác rất tốt trong việc này. Chúng tôi không đi sâu vào chuyện dầu mỏ, mà tập trung bàn cách chấm dứt cuộc chiến. Cuộc chiến ấy không trực tiếp ảnh hưởng đến Trung Quốc hay Mỹ, nhưng tôi không muốn thấy 6 đến 7.000 người, chủ yếu là người trẻ, thiệt mạng vô ích. Chúng tôi không mất gì trong cuộc chiến này. Thực tế còn thu lợi, nhưng tôi không muốn nói về tiền trong hoàn cảnh đó. Chúng tôi bán vũ khí cho NATO. Họ mua với giá đầy đủ rồi chuyển cho Ukraine. Chúng tôi đã thảo luận toàn bộ vấn đề này và sẽ hợp tác để tìm cách chấm dứt chiến tranh Nga-Ukraine. Thế còn Đài Loan thì sao? Thưa Tổng thống, còn không được nhắc đến. Đài Loan hoàn toàn không được bàn tới. Vậy còn điều gì ông nghĩ đáng lẽ nên được đưa ra thảo luận nhưng lại không hay không? Ý tôi là chúng tôi đã có một cuộc họp rất dài. Như mọi người biết, rất nhiều vấn đề đã được bàn bạc chi tiết và nhiều vấn đề đã được đưa đến giai đoạn hoàn tất. Nhiều thỏa thuận đã được chốt lại. Tôi nghĩ đó là một cuộc họp tuyệt vời, rất thân thiện, rất tích cực, đặc biệt là giữa hai quốc gia lớn và đầy sức mạnh. Đó chính là cách hai nước mạnh nên hợp tác với nhau. Tại sao ông đăng bài trên Truth Social về thử nghiệm hạt nhân? Có phải ông đang xem xét khôi phục lại hoạt động thử nghiệm hạt nhân không?
Điều gì khiến ông làm vậy ngay trước cuộc gặp này? Việc này liên quan đến các nước khác. Có vẻ như tất cả họ đều đang tiến hành thử nghiệm hạt nhân. Chúng ta có nhiều vũ khí hạt nhân hơn bất kỳ ai, nhưng lại không thử nghiệm. Chúng ta đã dừng việc đó nhiều năm nay. Nhưng khi những nước khác đang thử nghiệm, tôi nghĩ việc chúng ta cũng thử là hợp lý. Vậy có thông tin cụ thể nào về việc thử nghiệm không? Như thời gian hay địa điểm? Sẽ được công bố sau. Chúng ta có các bãi thử nghiệm rồi, nên đây chỉ là vấn đề thông báo thôi. Israel có báo trước cho ông biết trước khi họ ném bom Gaza. Và liệu lệnh ngừng bắn vẫn còn hiệu lực chứ? Vẫn còn. Nhưng vì một tay súng bắn tỉa của họ bị giết và họ đáp trả lại, chúng ta sẽ xem tình hình. Nhưng nhìn chung lệnh ngừng bắn vẫn đang được duy trì. Chúng ta sẽ xem. Nhưng vâng, đây là lệnh ngừng bắn, đây là lệnh ngừng bắn. Thưa Tổng thống, vì sao lại có kế hoạch rút bớt quân khỏi Romania? Mọi người phải hỏi Bộ Quốc phòng. Tôi có thể nói qua. Nhưng thật ra đây không phải chuyện lớn. Một điều chỉnh nhỏ thôi, không có gì đáng kể cả. Về vấn đề hạt nhân, ông muốn gửi thông điệp đến quốc gia nào khi nói về thử nghiệm? Ôi, chuyến bay này đúng là trao đảo. Phỏng vấn kiểu này đã đủ khó rồi, giờ còn bị sốc thế này. Đúng là thử thách tính mạng đấy. Mọi người ổn chứ? Ổn rồi. Thưa Tổng thống, quay phim của anh giỏi thật. Máy vẫn giữ vững. Nhưng tôi nói thật, hôm nay chúng ta sẽ không trông được tốt lắm trên truyền hình đâu. Tôi nghĩ là cô biết câu trả lời rồi. Chúng tôi đã bàn hầu hết mọi vấn đề. Cuộc gặp rất vàng diện. Chúng tôi sẽ công bố tuyên bố chung với các thông tin cụ thể sau. Nhưng về tổng thể, nếu chấm theo thang điểm từ 0 đến 10, thì tôi sẽ cho 12 điểm. Tôi nghĩ đó là một cuộc gặp tuyệt vời. Mối quan hệ song phương rất quan trọng, và lần này thật sự rất tốt. Đặc biệt là sau chuyến công du thành công ở Malaysia, khi ông ký hiệp định hòa bình giữa Campuchia và Thái Lan, cùng các thỏa thuận về khoáng sản chiến lược với các đồng minh. Đúng, rất nhiều cuộc gặp có ý nghĩa lớn cho đất nước chúng ta. Trong 4 ngày qua, nhờ các cuộc gặp này, hàng ngàn tỷ đô la vốn đầu tư đã đổ vào Mỹ. Toyota sẽ xây dựng các nhà máy trị giá khoảng 10 tỷ đô la và còn rất nhiều công ty khác nữa. Đây là một chuyến đi tuyệt vời và tôi hy vọng mọi người cũng thấy vinh dự khi được tham gia. Các nước như Nhật Bản, Hàn Quốc và nhiều nước khác mà tôi đã gặp đều đang đầu tư vào Mỹ với quy mô chưa từng có. Còn Trung Quốc thì sao? Có thêm khoản đầu tư mới nào không? Họ đã có nhiều khoản đầu tư ở Mỹ rồi và sẽ còn tiếp tục. Chủ tịch Tập đã chúc mừng tôi về những thành tựu to lớn mà nước Mỹ đạt được. Không có quốc gia nào từng thu hút nhiều vốn đầu tư như vậy vào các nhà máy ô tô, trí tuệ nhân tạo hay nhiều lĩnh vực khác. Ông ấy rất ấn tượng và bày tỏ sự chúc mừng. Nhưng họ có cam kết đầu tư thêm không? Chúng tôi không bàn sâu về điều đó, nhưng có thể sẽ có. Ông có liên lạc được với ông Kim Jong-un để sắp xếp cuộc gặp không? Không, tôi chưa thể. Tôi quá bận. Và thật lòng mà nói làm vậy, trong lúc này có thể khiến cuộc gặp với Trung Quốc mất đi sự trang trọng. Nhưng tôi sẽ trở lại, và khi đó tôi sẵn sàng gặp ông Kim. Ông muốn nói chuyện gì với ông Kim? Tôi từng có mối quan hệ rất tốt với Kim Jong-un. Tôi tin rằng nếu khi đó tôi không đắc cử tổng thống mà bà Hillary Clinton lên nắm quyền, người mà ông Kim cực kỳ không ưa, thì có lẽ chiến tranh đã bùng nổ rồi. Đó sẽ là một cuộc chiến vô cùng tàn khốc. Về tuyên bố hạt nhân mới, ông có lo rằng thế giới đang bước vào giai đoạn nguy hiểm hơn không? Không, tôi không nghĩ vậy. Tôi tin rằng tình hình vẫn trong tầm kiểm soát. Chúng ta sở hữu kho vũ khí hạt nhân lớn nhất thế giới. Nhưng khi thấy các quốc gia khác tiếp tục thử nghiệm, tôi cho rằng Mỹ cũng cần tiến hành thử nghiệm tương tự. Tuy nhiên, mục tiêu của tôi vẫn là hướng tới việc cắt giảm vũ khí hạt nhân. Hiện nay, Mỹ và Nga đang nắm giữ số lượng quá lớn.
trong khi Trung Quốc đứng thứ 3 và có thể bắt kịp trong vòng 4 đến 5 năm tới. Việc phi hạt nhân hóa sẽ là một bước tiến tuyệt vời. Và trên thực tế, chúng tôi đã bắt đầu trao đổi với Nga về khả năng này. Đồng thời Trung Quốc cũng có thể tham gia nếu tiến trình được khởi động. Cảm ơn mọi người. Cuộc gặp này đã đạt được thành công lớn và là vinh dự lớn đối với tôi. Ông Tập là một nhà lãnh đạo mạnh mẽ của một quốc gia hùng cường và tôi rất tôn trọng ông ấy. Chúng tôi trân trọng việc ông ấy đã đến dự cuộc gặp này. Xin cảm ơn rất nhiều. Cùng với Canada thì khác, tôi đã có cuộc trò chuyện rất tốt với Thủ tướng Canada tối qua. Cảm ơn mọi người.